Cửa hàng điện thoại di động Mỹ Sơn 641 đường 3 tháng 2 xin kính chào quý khách. Mỹ Sơn Mobile chuyên mua bán trao đổi điện thoại di động cũ từ dòng thấp đến dòng cao, thâu mua giá cao với tất cả các loại điện thoại di động. Mỹ Sơn hỗ trợ trả góp với lãi suất thấp. Với đội ngũ kỹ thuật sửa chữa chuyên nghiệp, uy tín, chất lượng tạo niềm tin, quý khách thay pin, ép kính, lấy liền